Làm bánh lăng thì rất là nhanh, đơn giản và cũng dễ làm, nhưng mà nếu không có bí quyết thì bánh lăng rất là dễ bị tanh và bị rỗ. Như vậy thì bí quyết đó là gì? Mời các bạn cùng theo dõi sau đây nhé. Công đoạn đầu tiên, chúng ta sẽ làm caramel. Mình sẽ pha đường vào với nước, sau đó thì đun sôi ở lửa vừa. Để caramel không bị lại đường thì chúng ta cần phải lưu ý là không được dùng bất cứ vật dụng gì để khuấy đường. Khi cần đảo đều thì chúng ta chỉ cần nghiêng chảo như thế này thôi. Khi đường đã bắt đầu chuyển sang màu vàng thì chúng ta cho thêm khoảng 40ml nước vào. Ở đây mình làm caramel vị cà phê, cho nên thay vì cho nước thì mình sẽ cho 40ml cà phê vào. Sau đó thì tiếp tục đun và đảo đều cho đến khi nào đường sánh lại. Có thể kiểm tra bằng cách dùng muỗng múc một ít đường lên. Khi đường rơi xuống với tốc độ chậm như thế này thì đó chính là lúc chúng ta nên tắt bếp. Ở bước này chúng ta cần lưu ý là không nên để cho đường bị đen quá, bởi vì nếu đường đen quá thì caramel sẽ bị đắng. Và thứ hai là chúng ta không nên để đường bị loãng quá, bởi vì khi đường loãng quá thì sẽ không đặc lại sau khi nguội. Đến khi chúng ta đổ trứng vào thì caramel này sẽ bị hòa tan vào trong trứng. Như vậy thì bánh lăng sẽ không ngon. Khi đường không còn sôi nữa thì chúng ta sẽ đổ trực tiếp caramel từ chảo vào trong hũ. Chúng ta lưu ý là không dùng muỗng múc, bởi vì nếu dùng muỗng múc thì caramel có thể sẽ bị lại đường. Khi caramel vẫn còn nóng thì chúng ta dùng tay lắc đều như thế này để caramel được trắng đều ở đáy khuôn. Trong khi chờ caramel nguội và cứng lại thì chúng ta sẽ pha trứng và sữa. Công thức hôm nay thì mình sẽ dùng 5 quả trứng gà, tương đương với 350g. Trong đó thì mình chỉ giữ lại 5 lòng đỏ và 4 lòng trắng. Khi tách lòng đỏ với lòng trắng thì chúng ta nên vắt sạch lòng trắng để hạn chế việc tạo bọt sau này. Cho nhiều lòng đỏ thì bánh lăng sẽ có màu vàng đẹp mắt hơn, còn nếu nhiều lòng trắng quá thì bánh lăng sẽ hơi cứng. Cho nên mình bớt ra một ít lòng trắng để cho bánh lăng có độ mềm vừa phải. Bây giờ mình sẽ đánh lòng đỏ trong 5 phút để khử mùi tanh của trứng. Và đây cũng chính là bí quyết giúp cho bánh lăng không bị tanh. Nếu chúng ta không đánh bong lòng đỏ như thế này thì cho dù có cho vani vào cũng không thể nào khử hết được mùi tanh của trứng. Thêm vào đó, vani sẽ làm mất đi mùi thơm đặc trưng của trứng, và mùi vị vani cũng sẽ làm chúng ta dễ bị ngán hơn. Chính vì vậy mà việc đánh bong lòng đỏ là giải pháp hữu hiệu nhất giúp cho bánh lăng không bị tanh. Khi lòng đỏ được đánh bong thì sẽ chuyển sang màu vàng sáng như thế này. Bây giờ mình sẽ hòa trộn lòng đỏ và lòng trắng lại với nhau. Chúng ta hòa trộn hỗn hợp bằng cách là đảo đều theo một chiều như thế này để hạn chế việc tạo bọt. Sau khi hỗn hợp đã được trộn đều thì chúng ta để yên trong vòng khoảng 2 phút. Sau 2 phút thì sẽ có một lớp váng màu trắng nổi lên trên bề mặt như thế này. Đây chính là bọt khí trong quá trình mà chúng ta đánh bong lòng đỏ. Và công việc của chúng ta là phải vớt bỏ lớp bọt này đi, nếu không thì bề mặt của bánh lăng sẽ bị sần sùi chứ không được láng mịn. Nếu như không đánh bong lòng đỏ thì lớp bọt này sẽ rất là ít hoặc là không có luôn. Nhưng mà vì để khử mùi tanh của trứng cho nên chúng ta chịu khó vớt bọt nhé. Thực ra thì lớp bọt này cùng với lòng trắng mà chúng ta loại bỏ ra lúc ban đầu có thể dùng để làm trứng chiên ăn rất là thơm ngon, bởi vì lòng đỏ lúc này không còn bị tanh nữa. Bây giờ mình sẽ đun nóng sữa. Để tạo độ ngọt cho bánh thì mình dùng sữa đặc có đường. Sữa đặc giúp cho bánh có hương vị đậm đà hơn. Nếu không dùng sữa đặc thì chúng ta cũng có thể thay thế bằng đường, hoặc là chỉ dùng sữa tươi có đường thôi cũng được. Lưu lượng của sữa cũng như là đường đều được ghi cụ thể ở phần mô tả các bạn nhé. Chúng ta khuấy đều để hỗn hợp được hòa tan và không bị đóng cặn ở dưới đáy. Bây giờ thì bắt đầu đun nóng sữa dưới lửa vừa. Khi đun thì chúng ta cũng đảo đều để sữa không bị đóng cặn ở dưới đáy. Việc đun nóng sữa đến một nhiệt độ phù hợp sẽ giúp cho trứng được mịn màng hơn. Chính vì vậy mà chúng ta cần chú ý độ nóng của sữa ở bước này nhé. Khi nào sữa đã bốc hơi và sủi bọt lăn tăn như thế này thì chúng ta tắt bếp ngay. Chúng ta đổ sữa nóng vào trong trứng một cách từ từ và nhẹ nhàng như thế này
để trứng không bị chín và cũng để tránh bị tàu bọt. Bây giờ thì đảo đều để hòa trộn hỗn hợp. Kế đến chúng ta lọc hỗn hợp trứng này qua rây, mục đích là để loại bỏ phần lòng trắng chưa được hòa tan để cho bánh lăng được mịn hơn. Nếu vẫn còn một ít ván màu trắng hoặc là bọt khí xuất hiện trên bề mặt của trứng thì chúng ta cần phải vớt bỏ trước khi cho vào hũ, bởi vì chỉ cần một ít bọt khí thôi cũng sẽ làm cho bề mặt của bánh lăng bị sần sùi, không được láng mịn. Bây giờ thì đổ hỗn hợp trứng và sữa vào khuôn. Chúng ta cũng cần đổ một cách thật nhẹ nhàng như thế này để tránh bị tạo bọt khí. Sau khi đã đổ hết trứng và sữa vào khuôn thì chúng ta cũng để yên ở đây trong 2 phút. Sau 2 phút, nếu như bọt khí vẫn còn ở bên trong thì sẽ nổi hết lên bề mặt của sữa. Lúc này chúng ta vớt bỏ lớp bọt này đi để bề mặt của bánh lăng được mịn màng hơn. Chúng ta đậy nắp hũ lại. Nếu cần thiết thì chúng ta cũng có thể không đậy nắp khi hấp cũng được các bạn nhé. Nhưng mà nếu không có nắp thì chúng ta cần phải phủ lên trên bề mặt của nồi một chiếc khăn để chiếc khăn này thấm nước, giúp cho hơi nước không bị thấm ngược trở lại vào trên bề mặt của bánh lăng. Quay trở lại với vấn đề hấp bánh lăng. Khi hấp bánh thì độ sôi của nước sẽ là yếu tố quan trọng nhất quyết định đến việc bánh lăng có bị rỗ hay không, cho nên chúng ta cần phải chú ý độ sôi của nước khi hấp nhé. Chúng ta sẽ đun cho đến khi nước sôi thì vặn nhỏ lửa lại sao cho độ sôi tối đa của nước khi đang đậy nắp giống như trên màn hình mà các bạn đang nhìn thấy. Còn nếu để lửa thấp hơn cũng được, nhưng mà bánh lăng sẽ lâu chín hơn. Với độ sôi như thế này và độ dày của bánh cao đến khoảng 2/3 chiều cao của khuôn thì bánh sẽ chín sau khoảng 25 phút. Chúng ta cũng có thể nướng bánh trong khay nước sôi ở nhiệt độ khoảng 120 độ C với thời gian từ 25 đến 30 phút. Chúng ta có thể dùng tăm để kiểm tra độ chín của bánh. Nếu tăm vẫn còn khô ráo mà không bị dính chất lỏng sau khi lấy ra, có nghĩa là lúc này bánh đã chín rồi. Khi bánh còn nóng thì vẫn còn hơi mềm, bánh sẽ cứng hơn sau khi cho vào ngăn mát tủ lạnh các bạn nhé. Sau đây là bản tóm tắt lại các vấn đề cần lưu ý khi làm bánh lăng để bánh không bị tanh, không bị rỗ và bề mặt được láng mịn. Dựa trên những nguyên tắc này, chúng ta có thể thay đổi công thức tùy ý mà không sợ bánh bị hỏng các bạn nhé. Video đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mến chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video lần tới.